Chào tất cả các bạn. Gorilla hay còn gọi là khỉ đột là loài linh trưởng lớn ăn thực vật, sống trong các khu rừng nhiệt đới ở châu Phi cận Sahara. Gorilla được chia thành hai loài là gorilla phía đông và gorilla phía tây. Chúng là loài linh trưởng lớn nhất còn sống. Hãy cùng kênh Động vật Facts khám phá loài thú này nhé. DNA của khỉ đột rất giống với DNA của con người, từ 95 đến 99% tùy thuộc vào thứ được so sánh. Và chúng là loài họ hàng gần tiếp theo của con người vẫn còn sống, chỉ sau tinh tinh và tinh tinh lùn. Khỉ đột sống trong đàn giống như con người sống trong gia đình. Các thành viên trong đàn có thể lên đến 20 cá thể. Khỉ đột thường đi bộ trên 4 chân và thỉnh thoảng dùng 2 chân. Loài linh trưởng này không có đuôi. Khỉ đột tạo ra một cái hang để ngủ vào mỗi tối và thỉnh thoảng cũng tạo ra một cái hang vào ban ngày. Về đặc trưng, khỉ đột được hoang dã nặng từ 136 đến 227 kg, trong khi con cái trưởng thành nặng 68 đến 113 kg. Con đực trưởng thành cao từ 1,4 đến 1,8 m, với sải tay từ 2,3 đến 2,6 m. Khỉ đột cái thấp hơn cao từ 1,25 đến 1,5 m, với sải tay ngắn hơn. Như vậy khỉ đột thấp hơn nhưng to lớn hơn khá nhiều so với con người chúng ta. Khỉ đột phía đông có màu sẫm hơn khỉ đột phía tây, trong khi đó khỉ đột núi là màu lông tối nhất. Khỉ đột núi cũng có bộ lông dày nhất. Khỉ đột đất thấp phía tây có thể có màu nâu hoặc hơi xám với trán hơi đỏ. Ngoài ra khỉ đột sống trong rừng đất thấp có thân hình mảnh mai và nhanh nhẹn hơn so với khỉ đột núi. Khỉ đột phía đông cũng có khuôn mặt dài hơn và ngực rộng hơn khỉ đột phía tây. Giống như con người, khỉ đột có dấu vân tay riêng. Màu mắt của chúng là màu nâu sẫm, được bao quanh bởi một vòng đen xung quanh mống mắt. Cấu trúc khuôn mặt của khỉ đột gây ấn tượng bởi sự nhô ra của hàm dưới so với hàm trên. Tuổi thọ của khỉ đột thường từ 35 đến 40 năm, mặc dù khỉ đột ở vườn thú có thể sống từ 50 năm trở lên. Colo, một con khỉ đột phía tây cái tại vườn thú và thủy cung Columbus, là con khỉ đột già nhất được biết đến ở tuổi 60 khi nó qua đời vào ngày 17 tháng 1 năm 2017. Về phân bố và sinh cảnh, khỉ đột có nơi phân bố bị phân mảnh. Phạm vi của chúng bị ngăn cách bởi sông Congo và các phụ lưu của nó. Khỉ đột phía tây sống ở Tây Trung Phi, trong khi khỉ đột phía đông sống ở Đông Trung Phi. Giữa các loài và ngay cả trong loài, khỉ đột sống ở nhiều môi trường sống và độ cao khác nhau. Môi trường sống của khỉ đột trải dài từ rừng trên núi đến đầm lầy. Về chế độ ăn, một ngày của khỉ đột được chia thành các mốc thời gian khác nhau, như là nghỉ ngơi, đi lại, kiếm ăn và tất nhiên là cả chuyện nữa. Chế độ ăn uống khác nhau giữa các loài và cả trong loài. Khỉ đột núi chủ yếu ăn các loại lá cây chẳng hạn như lá, thân, ruột và chồi, trong khi trái cây chỉ chiếm một phần rất nhỏ trong khẩu phần ăn của chúng. Thức ăn của khỉ đột núi được phân phối rộng rãi và không có cá nhân hay nhóm nào phải cạnh tranh với nhau. Phạm vi nhà của chúng thay đổi từ 3 đến 15 km vuông. Trung bình mỗi ngày chúng di chuyển khoảng 500 m hoặc ít hơn. Khỉ đột núi có chế độ ăn uống linh hoạt và có thể sống trong nhiều môi trường sống khác nhau. Mặc dù cả khỉ đột núi và khỉ đột đất thấp đều đã được ghi nhận có uống nước, nhưng thực tế khỉ đột hiếm khi uống nước vì chúng đã tiêu thụ khá nhiều nước từ thảm thực vật mọng nước và xương sớm. Về cấu trúc xã hội, khỉ đột sống trong các nhóm được gọi là đàn. Mỗi đàn thường bao gồm một con đầu đàn, đó là một con đực trưởng thành hay còn gọi là khỉ đột lưng bạc, cộng với nhiều con cái trưởng thành và đàn con của chúng. Tuy nhiên có những đàn chỉ gồm những con đực. Một con khỉ đột đực trên 12 tuổi mới có lưng bạc và chúng được đặt tên về mảng lông bạc đặc biệt trên lưng sẽ có khi trưởng thành. Những con khỉ đột lưng bạc sẽ có răng nanh to khi lớn lên. Những con đực trưởng thành cũng có xu hướng rời nhóm và thành lập đàn riêng bằng cách thu hút những con cái di cư. Tuy nhiên những con khỉ đột núi đực đôi khi vẫn ở trong đàn cũ của chúng và trở thành thủ hạ của khỉ đột lưng bạc. Nếu con khỉ đột lưng bạc chết, những con đực này có thể đứng lên cướp chính quyền hoặc được quyền giao phối với những con cái. Hành vi này chưa được quan sát thấy ở khỉ đột đất thấp phía đông. Trong một đàn, khi con lưng bạc chết, những con khỉ đột cái và đàn con của chúng sẽ phân tán và tìm một đàn mới. Nếu không có một con khỉ đầu đàn để bảo vệ, những con non có thể sẽ gặp nguy hiểm bởi thú săn mồi. Do đó việc tham gia một đàn mới có thể là một chiến thuật chống lại điều này. Tuy nhiên trong khi đàn khỉ đột thường tan rã sau khi khỉ đầu đàn chết, thì khỉ đột đất thấp phía đông và con cái của chúng đã được ghi nhận vẫn ở cùng nhau cho đến khi một con khỉ đột lưng bạc mới chuyển vào nhóm.
Điều này có thể đóng vai trò như một biện pháp bảo vệ khỏi báo hoa mai. Khí đột lưng bạc là trung tâm chú ý của đàn, đưa ra tất cả các quyết định, hòa giải xung đột, xác định cách di chuyển của nhóm, dẫn những thành viên đến các địa điểm kiếm ăn và chịu trách nhiệm về sự an toàn và hạnh phúc của đàn. Những con đực trẻ hơn hay còn được gọi là khí đột lưng đen phụ thuộc vào khí đột lưng bạc, có thể hỗ trợ bảo vệ đàn cùng với con lưng bạc. Khí đột lưng đen có độ tuổi từ 8 đến 12 tuổi và không có lông bạc ở lưng. Mối liên kết giữa một con lưng bạc với những con khỉ đột cái của mình tạo thành cốt lõi trong đời sống xã hội của khỉ đột. Mối quan hệ giữa chúng được duy trì bằng cách chải chuốt và ở gần nhau. Con cái hình thành mối quan hệ bền chặt với con đực để có được cơ hội giao phối, cũng như bảo vệ khỏi những kẻ săn mồi và cả khỉ đột đực bên ngoài muốn giết con non. Tuy nhiên, những hành vi hung hăng giữa con đực và con cái có xảy ra, nhưng hiếm khi dẫn đến thương tích nghiêm trọng. Mối quan hệ giữa các con cái có thể khác nhau. Những con cái có quan hệ mẹ con trong một đàn có xu hướng thân thiện với nhau và gắn bó mật thiết. Ngược lại, những con cái khác ít có những cuộc gặp gỡ thân thiện và thường tỏ ra hung hăng với nhau. Như vậy là khỉ đột có vẻ cũng ưa thích thể loại cung đấu như cánh chị em phụ nữ vậy. Con cái có thể tranh giành quyền tiếp cận với con đực, và khi xảy ra cuộc chiến giữa các con cái thì con đực có thể can thiệp. Khỉ đột đực có mối liên kết xã hội yếu, đặc biệt là trong các nhóm nhiều con đực với thứ bậc thống trị rõ ràng và sự cạnh tranh mạnh mẽ để giành lấy bạn tình. Tuy nhiên, con đực trong các đàn chỉ toàn đực rựa, có xu hướng tương tác thân thiện và hòa nhập xã hội thông qua việc chơi đùa, chải chuốt và ở cùng nhau. Và đôi khi chúng có mối quan hệ đồng tính luyến ái. Hiếm khi xảy ra tranh chấp nghiêm trọng trong các nhóm ổn định, nhưng khi hai nhóm khỉ đột núi gặp nhau, hai con khỉ đầu đàn đôi khi có thể chiến đấu đến chết, sử dụng răng nanh của chúng để gây ra những vết thương nặng. Về kẻ thù tự nhiên, báo hoa mai có thể là kẻ thù của khỉ đột. Khi cả đàn khỉ đột bị tấn công bởi con người, báo hoa mai hoặc những con khỉ đột khác, thì con khỉ đột lưng bạc đầu đàn sẽ bảo vệ cả nhóm cho dù phải trả giá bằng mạng sống của nó. Khỉ đột dường như không cạnh tranh trực tiếp với tinh tinh ở những khu vực mà chúng sống chung. Khi trái cây dồi dào, chế độ ăn của khỉ đột và tinh tinh sẽ giống nhau, nhưng khi trái cây khan hiếm, khỉ đột sẽ chuyển sang ăn thực vật. Hai loài linh trưởng này cũng có thể ăn các loại trái cây hay côn trùng khác nhau. Khỉ đột và tinh tinh thường phớt lờ hoặc tránh mặt nhau khi kiếm ăn trên cùng một cây. Nhưng các liên minh tinh tinh đã được quan sát thấy tấn công các gia đình khỉ đột, dù có cả khỉ đột đầu đàn ở đó, và đã giết chết những con non. Chúng ta thấy là lũ tinh tinh cũng không phải dạng vừa đâu nhỉ. Về sinh sản và nuôi dạy con non, con cái trưởng thành khi 10 đến 12 tuổi, sớm hơn trong điều kiện nuôi nhốt, và con đực ở 11 đến 13 tuổi. Thời gian mang thai kéo dài 8,5 tháng. Khỉ đột núi cái sinh con lần đầu khi 10 tuổi và có thời gian giãn cách sinh sản là 4 năm. Con đực có thể có khả năng sinh sản trước khi đến tuổi trưởng thành. Khỉ đột giao phối quanh năm. Con cái sẽ mím môi và từ từ tiếp cận con đực cùng với biểu cảm trong ánh mắt. Điều này như một tín hiệu thu hút con đực. Nếu con đực không đáp lại, con cái sẽ cố gắng dùng cách khác. Nó sẽ đưa tay về phía con đực hoặc đập xuống đất. Trong các nhóm nhiều con đực, con cái sẽ lựa đứa mà nó thích để giao phối. Nhưng con cái cũng có thể bị ép giao phối bởi nhiều con đực. Vâng, một khi đã máu thì đừng hỏi bố khỉ đột là ai. Khỉ đột con rất dễ bị tổn thương và chịu phụ thuộc. Do đó bà mẹ là người chăm sóc chính và rất quan trọng đối với sự sống còn của chúng. Khỉ đột đực không tích cực chăm sóc con non, nhưng chúng có vai trò trong việc giới thiệu con của chúng với những con non khác. Khỉ đột lưng bạc có sự hỗ trợ lớn với những con nhỏ trong đàn của mình và bảo vệ chúng khỏi sự va chạm trong đàn. Con non sẽ gắn chặt với mẹ trong 5 tháng đầu tiên, và khỉ đột mẹ ở gần con lưng bạc để được bảo vệ. Con non bú ít nhất một lần mỗi giờ và ngủ với mẹ trong cùng một ổ. Sau 5 tháng tuổi, con non bắt đầu không tiếp xúc với mẹ. Đến 12 tháng tuổi, con non có thể di chuyển xa mẹ đến 5 mét. Vào khoảng 18 đến 21 tháng, khoảng cách giữa mẹ và con tăng lên và chúng thường xuyên hoạt động cách xa nhau. Ngoài ra, việc chăm sóc giảm xuống còn 2 giờ một lần. Con non chỉ dành một nửa thời gian cho mẹ khi được 30 tháng. Chúng bước vào thời kỳ vị thành niên vào năm thứ 3 và điều này kéo dài cho đến năm thứ 6. Vào thời điểm này,
khỉ đột đã cai sữa và chúng ngủ trong ổ riêng biệt với mẹ của chúng. Sau khi đứa con cai sữa, con cái bắt đầu rụng trứng và sớm mang thai trở lại. Về giao tiếp, có 25 tiếng kêu khác biệt từ khỉ đột đã được công nhận. Nhiều trong số đó được sử dụng chủ yếu để giao tiếp theo nhóm trong thảm thực vật rậm rạp. Âm thanh được phân loại là tiếng càu nhàu và tiếng sủa được nghe thấy thường xuyên nhất khi di chuyển và cho biết nơi ở của từng thành viên trong nhóm. Chúng cũng có thể được sử dụng trong các tương tác xã hội khi cần phải có kỷ luật. Tiếng la hét và tiếng gầm như là dấu hiệu báo động hoặc cảnh báo được tạo ra thường xuyên nhất bởi những con lưng bạc. Những tiếng hơi sâu, ầm ầm gợi ý sự hài lòng và được nghe thấy thường xuyên trong thời gian ăn và nghỉ ngơi. Chúng là hình thức giao tiếp nội bộ phổ biến nhất. Tiếng đập ngực của khỉ đột có thể khác nhau về tần suất tùy thuộc vào độ mạnh của nó. Những cái nhỏ hơn có tần số cao hơn, trong khi những cái lớn hơn có tần số thấp hơn. Chúng làm điều đó nhiều nhất khi con cái sẵn sàng giao phối. Về sự thông minh, khỉ đột được coi là rất thông minh. Một vài cá nhân được nuôi nhốt, chẳng hạn như khỉ đột có tên Coco, đã được dạy một tập hợp những ngôn ngữ ký hiệu. Ngoài ra thì như các bạn đã biết, King Kong cũng tỏ ra rất rành trò này. Giống như các loài vượn lớn khác, khỉ đột có thể cười, biết đau buồn, có đời sống tình cảm phong phú, phát triển mối quan hệ gia đình bền chặt, chế tạo và sử dụng các công cụ cũng như suy nghĩ về quá khứ và tương lai. Một số nhà nghiên cứu tin rằng khỉ đột có cảm xúc tâm linh hoặc tình cảm tôn giáo. Chúng đã được chứng minh là có nền văn hóa ở các khu vực khác nhau, thể hiện qua việc có các phương pháp chế biến thực phẩm khác biệt và sở thích khác nhau về màu sắc của từng cá nhân. Nội dung mình muốn trình bày về khỉ đột đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chào tạm biệt.